tìm hiểu một quốc gia, Ixigen. Đây là siêu cường nhỏ nhất thế giới và là quốc gia phát triển duy nhất ở Trung Đông. Cũng là quốc gia có nền nông nghiệp phát triển dù rất ít nông dân. Là quốc gia duy nhất trên thế giới lấy người Do Thái làm chủ thể. Ixigen nằm ở bờ đông Địa Trung Hải, thuộc khu vực Tây Á. Nằm đúng tại điểm giao thoa giữa ba châu lục Á đến Phi đến Âu, là nút giao tự nhiên của các tuyến giao thông đường bộ và đường biển giữa ba châu lục. Hàng không của ba châu lục cũng phải đi qua đây, đồng thời sở hữu lối ra biển của hai vùng biển lớn, giúp Ixigen dễ dàng kết nối với mạng lưới thương mại toàn cầu, đặt nền móng cho việc trở thành quốc gia phát triển. Năm 2024, GDP danh nghĩa của Ixigen đạt 523,72 tỷ đô la Mỹ, xếp hạng 28 thế giới. GDP bình quân đầu người khoảng 54.000 đô la Mỹ, cao hơn nhiều so với Nhật Bản, Anh và các quốc gia phát triển truyền thống khác, xếp hạng 16 toàn cầu. Đồng tiền lưu hành là xê cân mới. Tỷ giá năm 2024 là 3,7 xê cân đổi 1 đô la Mỹ, mức lương trung bình hàng tháng khoảng 13.514 xê cân. Trong bảng xếp hạng Forbes năm 2024, có 42 tỷ phú người Ixigen góp mặt, với tổng tài sản ròng đạt 205 tỷ đô la Mỹ. Ixigen có hơn 80 công ty niêm yết trên sàn Nasdaq. Con số này trên toàn thế giới chỉ đứng sau Mỹ và Canada. Ixigen là một nền kinh tế hỗn hợp, mức độ công nghiệp hóa cao, chủ yếu dựa vào các ngành thâm dụng trí thức, nông nghiệp giá trị gia tăng cao, sinh hóa, điện tử và công nghiệp quốc phòng có trình độ công nghệ cao. Ngoài ra còn có hơn 300 công ty công nghệ sinh học và hơn 700 doanh nghiệp thiết bị y tế. Robot phẫu thuật xâm lấn tối thiểu trong bệnh viện, do các công ty Ixigen chiếm 40% thị phần toàn cầu. Lĩnh vực thiết bị y tế có thể nói là cực kỳ tiên tiến. Công nghệ cao của Ixigen đang dẫn đầu thế giới. Ngành công nghệ cao là trụ cột kinh tế. Chi tiêu cho A và D trên GDP xếp thứ 3 thế giới, chỉ sau Nhật Bản và Thụy Sĩ. Gần 80% sản phẩm công nghệ cao được xuất khẩu. Sản phẩm Ixigen hiện được sử dụng trên toàn thế giới. Và cơ cấu ngành nghề của Ixigen rất đa dạng. Các ngành công nghiệp chủ yếu gồm chế tạo máy, công nghiệp quốc phòng, chế tạo máy bay, hóa chất, điện tử và thiết bị viễn thông, thiết bị chính xác và laser y tế, năng lượng mặt trời, vật liệu xây dựng, dệt may, giấy, gia công kim cương. Trong đó, ngành gia công kim cương là một trong những trung tâm chế tác và giao dịch kim cương lớn nhất thế giới. Tính theo giá trị, khoảng 60% kim cương trang sức toàn cầu được gia công tại Ixigen. Nói đến đây, không thể không nhắc đến công nghiệp quốc phòng Ixigen. Có thể nói ngay từ khi lập quốc, Ixigen đã xem phát triển công nghiệp quốc phòng là nền tảng quốc gia. Từ năm 1956, quốc phòng là khoản chi ngân sách lớn nhất trong cơ cấu tài chính quốc gia. Giá trị sản xuất vũ khí hàng năm ước tính vượt 20 tỷ đô la Mỹ. Năm 2024, giá trị xuất khẩu quốc phòng đạt 14,795 tỷ đô la Mỹ, chiếm 70% tổng sản lượng. Và số vũ khí này phần lớn được bán cho các nước châu Âu. Đối với những quốc gia không quá mạnh, việc nhập khẩu vũ khí là điều cần thiết. Nhưng khách hàng mua vũ khí lớn nhất của Ixigen thực ra không phải châu Âu, mà là Ấn Độ, đến quốc gia thường bị bỏ qua. Trước đây khi nói về Ấn Độ chúng ta cũng từng đề cập. Đây là một quốc gia khá đặc biệt. Dù ngành sản xuất rất mạnh, nhưng công nghệ luôn là điểm yếu. Một mẫu tiêm kích mất 37 năm nghiên cứu, tiêu tốn hàng chục tỷ nhưng cuối cùng vẫn thất bại. Trong khi vẫn phải đối mặt với nhiều rủi ro an ninh, buộc phải nhập khẩu vũ khí hiện đại để kiềm chế các cường quốc xung quanh. Vì vậy không nghi ngờ gì, Ấn Độ trở thành khách hàng lớn nhất của Ixigen. Như đã đề cập trước đó, phần lớn dân số Ixigen là người Do Thái. Chắc hẳn mọi người cũng từng xem phim về người Do Thái. Nhắc đến người Do Thái, phản ứng đầu tiên thường là thông minh và giàu có, rất giỏi kinh doanh, và người Do Thái phân bố khắp châu Âu. Vậy câu hỏi đặt ra là, vì sao quốc gia này đến năm 1948 mới được thành lập? Điều này phải quay lại hơn 2.000 năm trước. Ban đầu người Do Thái sống tập trung tại một nơi gọi là Vương quốc Do Thái. Sau đó bị đế quốc Tân Bà Mơ Lan phá hủy, khiến người Do Thái phải tha hương. Họ từng nổi dậy khởi nghĩa, nhưng sau khi bị La Mã đàn áp thì bị trục xuất hoàn toàn. Từ đó bắt đầu gần 2.000 năm lưu lạc. Phần lớn người Do Thái phân tán ở châu Âu, Trung Đông và Bắc Phi, hoàn toàn mất đi thực thể chính trị. Điều này khiến nhiều người Do Thái chuyển sang buôn bán và trở thành những người ngoài. Từ thế kỷ 10 đến 19, làn sóng chủ nghĩa dân tộc tràn khắp châu Âu. Người Do Thái vì thân phận ngoại lai phải chịu sự kỳ thị ngày càng nghiêm trọng.
Rất nhiều người Do Thái đã thiệt mạng. Những biến cố này khiến một bộ phận người Do Thái nhận ra chỉ hòa nhập vào xã hội sở tại là không đủ để sinh tồn. Họ phải lập nên quốc gia của riêng mình sau nhiều gian nan thử thách. Cuối cùng cũng phục quốc thành công. Tuy nhiên xã hội Isigen khá phức tạp. Trong đó, xung đột Isigen đến Talashitan kéo dài chưa được giải quyết, khiến mâu thuẫn và chia rẽ trong xã hội ngày càng rõ rệt, gây ra nỗi đau lớn cho người dân hai bên. Cho đến nay vẫn chưa có hòa bình. Hơn nữa Isigen không chỉ có người Do Thái, còn có một bộ phận công dân Ả Rập. Nhưng nhiều đạo luật lại ưu tiên người Do Thái, khiến một số công dân bị gạt ra bên lề. Xung đột nội bộ vì thế không ngừng xảy ra, các sắc tộc bài xích lẫn nhau. Điều này kém hơn nhiều quốc gia khác. Một trong những vùng nước tự nhiên có độ mặn cao nhất thế giới đến biển chết nằm tại Isigen. Độ mặn cực cao khiến lượt nổi rất lớn. Con người có thể dễ dàng nổi trên mặt nước, thậm chí còn có thể cầm sách đọc. Ngoài ra bùn quanh biển chết giàu khoáng chất, được cho là có tác dụng chăm sóc da, là điểm du lịch và nghỉ dưỡng nổi tiếng. Tuy nhiên do lượng bốc hơi lớn hơn lượng bổ sung, diện tích biển chết đang thu hẹp dần qua từng năm. Isigen thuộc khí hậu địa Trung Hải và khí hậu sa mạc nhiệt đới. Khu vực phía Bắc mang khí hậu địa Trung Hải, mùa hè nóng và khô, mùa đông ôn hòa và mưa nhiều. Khu vực sa mạc phía Nam thuộc khí hậu sa mạc nhiệt đới, quanh năm nóng và khô, lượng mưa rất ít. Diện tích Isigen chỉ hơn 20.000 km², trong đó sa mạc chiếm gần một nửa. Tuy nhiên các vùng sa mạc lại có nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú và giữ vai trò rất quan trọng đối với Isigen. Kể từ khi lập quốc đến nay, diện tích đất canh tác của Isigen đã tăng từ 165.000 ha lên 433.000 ha, tăng gần gấp 3 lần. Dù chưa công bố diện tích sa mạc được cải tạo, nhưng cũng đủ cho thấy công nghệ cải tạo sa mạc của Isigen rất phát triển. Với một quốc gia cực kỳ thiếu nước, việc cải tạo sa mạc là thử thách vô cùng lớn. Isigen áp dụng giáo dục bắt buộc 12 năm, tỷ lệ học trung học phổ thông vượt 90%, hơn 40% dân số có bằng đại học. Isigen coi giáo dục là nền tảng phát triển quốc gia, thực hiện chiến lược ưu tiên giáo dục, chi ngân sách cho giáo dục chiếm khoảng 10% GDP. Chi tiêu giáo dục bình quân đầu người so với GDP bình quân đầu người đứng đầu thế giới. Người Isigen rất yêu thích đọc sách, trung bình mỗi người đọc 64 cuốn sách mỗi năm, trong khi Trung Quốc chỉ khoảng 5 cuốn. Tại Isigen, cứ 4.000 người thì có một thư viện công cộng. Xét về tỷ lệ người sử dụng và số thư viện bình quân đầu người đều đứng đầu thế giới. Isigen sở hữu nguồn tài nguyên du lịch phong phú, dù là thánh địa tôn giáo cổ xưa hay các đô thị hiện đại, đều thu hút đông đảo du khách tham quan. Jerusalem là trung tâm tôn giáo và văn hóa của Isigen, nhưng hiện tại Isigen vẫn đang trong thời chiến, khiến lượng khách du lịch giảm tới 80%. Mong rằng thế giới sẽ không còn chiến tranh. Cảm ơn bạn đã xem video hôm nay. Nếu bạn thích video của tôi, đừng quên nhấn thích, theo dõi kênh. Hẹn gặp lại ở video sau.